Tôi từng hỏi một bà cụ ở Sendai rằng bà đã làm gì khi mặt đất rung chuyển, khi sóng biển cao hơn mái nhà lao vào thành phố. Bà trả lời, tôi chỉ kịp ôm khung ảnh thằng cháu, rồi chạy, còn lại, mất hết. Đó không phải là cảnh trong một bộ phim tận thế, đó là năm 2011, Nhật Bản, và cơn sóng ấy đã được một người mơ thấy từ 12 năm trước. Nếu bạn nằm mơ thấy ngày tận thế, và rồi 10 năm sau nó thành sự thật, bạn sẽ làm gì? Một nữ họa sĩ vô danh, sống lặng lẽ giữa Tokyo, từng vẽ lại những gì bà thấy trong mơ. Không phải hoa lá, không phải tình yêu, mà là máu, nước biển và những con tàu rách nát trôi giữa tiếng gào thét. Tháng 7 năm 2025, theo lời bà, là thời khắc xoay chuyển. Có thể là tận thế, cũng có thể là lời nhắc cuối cùng từ một thế giới khác gửi cho nhân loại đang lạc lối. Trong video này, chúng ta sẽ lần lượt mở từng cánh cửa ký ức, từ những giấc mơ kỳ lạ của người đàn bà vẽ tương lai, đến cuốn sách tiên tri gây sốt tại Nhật, và những cuộc tranh luận toàn cầu về số phận của ngày 5 tháng 7. Bạn còn nhớ, có giấc mơ nào từng khiến bạn lạnh sống lưng chưa? Và nếu có, bạn có dám kể lại khi không ai tin? Nhưng ai là người đầu tiên dám vẽ ra cơn ác mộng ấy từ 25 năm trước? Bà không phải là nhà tiên tri, không mặc áo choàng, không cầm quả cầu pha lê, không giảng đạo giữa quảng trường Tokyo. Bà chỉ là một họa sĩ manga tuổi trung niên, sống trong một căn hộ bé xíu ở ngoại ô Chiba, với một con mèo lông xám và thói quen pha trà mỗi sáng. Nhưng chính người phụ nữ ấy lại là người đầu tiên vẽ ra ngày nước Nhật bị nhấn chìm. Bà tên là Tatsukiyo. Không ai biết tên thật của bà là gì. Cái tên ấy là bút danh. Một cái tên nghe như rơi ra từ giấc mộng, lạnh và lặng, như chính những trang truyện bà từng vẽ. Và giấc mơ đầu tiên đến với bà vào một đêm tháng 10, năm 1998. Đêm ấy, trời không trăng, gió hắt qua cửa kính mỏng, và bà thấy mình đang đứng trên đỉnh một ngọn núi. Trước mắt là biển, nhưng đó không phải là biển của hiện thực, mà là biển màu đỏ, đỏ như máu loãng. Rồi từ đáy nước, một âm thanh trầm đục vang lên, và núi Phú Sĩ nổ tung. Bà tỉnh dậy, tim đập thình thịch, mồ hôi lạnh thấm ướt gối. Không ai tin, cũng chẳng ai lắng nghe. Thế là bà vẽ từng khung cảnh trong mơ. Sóng thần cuộn như rồng, tàu trôi như lá rách, những khuôn mặt không rõ nét chạy giữa dòng nước đục. Năm 1999, bà lặng lẽ xuất bản một tập truyện đặt tên là Tương lai tôi đã thấy. Và rồi, không ai đọc, không nhà phát hành nào in lần hai, không phóng viên nào phỏng vấn. Bà biến mất khỏi radar của cả ngành manga như một cơn gió thổi qua trang giấy. Mọi chuyện tưởng như kết thúc ở đó, cho đến năm 2011. Ngày 11 tháng 3, Nhật Bản rung chuyển. Trận động đất ngoài khơi Tohoku gây ra cơn sóng thần lớn nhất trong lịch sử nước này. Hơn 15.000 người chết, hàng ngàn người mất tích. Và trong hàng đống sách bị xới tung vì dân chúng tìm đọc lại những gì từng được cảnh báo, có tập truyện cũ kỹ năm nào của Tatsukiyo. Không ai giải thích được làm sao những hình ảnh bà vẽ năm 1999 lại giống đến lạ kỳ với cơn đại hồng thủy thực sự. Và cũng từ đó, Tatsukiyo trở thành một nhân vật huyền thoại. Những bản in cũ của truyện tranh được giao giá hàng chục triệu yên. Các nhà báo lục tìm địa chỉ cũ, hàng loạt học giả bắt đầu nghiên cứu các giấc mơ trong truyện như thể giải mã mật thư từ vũ trụ. Nhưng điều khiến tôi trăn trở không phải là việc bà đúng, mà là tại sao lại có những người mơ thấy điều chưa xảy ra. Tôi nhớ một câu chuyện từng đọc trong tờ báo Phụ nữ Chủ nhật năm 1999. Một cụ bà sống ở Hương Thủy, Huế. Bà tên Lệ. Trước trận lũ lịch sử năm ấy, bà nằm mơ thấy nước đỏ bốc lên trời. Cả xóm cười, bảo bà mê tín. 3 hôm sau, lũ về, cuốn mất cả chục ngôi nhà. Cây đa đầu đình bật gốc. Người ta kể, trong dòng nước lũ đục ngầu, có chỗ ánh lên màu hồng đỏ kỳ lạ. Vậy, có phải giấc mơ là lời thì thầm của đất trời, hay là tâm thức của con người kết nối được với những tần số mà người thường không nhận thấy? Y học hiện đại có nói về hiện tượng mộng cảm. Những người có sóng não đặc biệt có thể kết nối với vùng ký ức hoặc tương lai chưa xảy đến. Tôn giáo thì bảo đó là phước báo của mắt tuệ. Còn tôi, sau khi đọc lại từng trang truyện của Tatsukiyo, tôi không nghĩ bà là một nhà tiên tri. Bà chỉ là một người đã lắng nghe sâu sắc những âm thanh bên trong mình. Và có thể, chính vì bà không cố gắng nói cho cả thế giới nghe, nên giấc mơ ấy mới thành thật đến vậy. Điều khiến tôi không thể quên là nét vẽ của bà không hề hoành tráng. Không có cảnh phim đậm đặc kỹ xảo,
không có siêu anh hùng, chỉ là những đứa trẻ đứng nhìn mặt biển, một bà mẹ ôm đứa con, một người đàn ông cầm chiếc radio hết pin và một ánh mắt trống rỗng nhìn ra chân trời. Những trang truyện không có chữ, nhưng lại nói được nhiều hơn bất kỳ bài diễn văn nào tôi từng nghe. Bạn có tin giấc mơ có thể là lời nhắn từ vũ trụ? Tôi không mong bạn tin ngay, nhưng tôi tin rằng khi ta mơ thấy điều gì đó quá nhiều lần với cùng một kết cục, có thể đó là lúc mình cần dừng lại, không để chạy trốn, mà để nhìn sâu vào nó. Và Tatsukiyo không phải là người duy nhất. Nhưng những gì bà vẽ ra cho tháng 7 năm nay mới là điều khiến cả thế giới rùng mình. Ba con tàu cũ kỹ, đáy biển phát nổ. Nhật Bản, Đài Loan và Philippines không còn là ba hòn đảo mà hợp lại thành một khối đất liền mênh mông, như thể Thái Bình Dương vừa nuốt lời hứa chia tách lục địa. Đó là một phần trong giấc mơ cuối cùng của Tatsukiyo. Và nếu bạn từng xem qua nét vẽ của bà, bạn sẽ biết bà không vẽ để hù dọa, mà vẽ như thể đang tường thuật lại một ký ức của tương lai. Tôi đã nhìn thấy trang truyện ấy trong một buổi tối mùa mưa ở Sài Gòn, khi mưa vỗ trên mái hiên như tiếng sóng vỗ bờ xa xăm. Trang truyện không có chữ, chỉ là hình ảnh một vết nứt dưới đáy đại dương. Từ đó, cột nước vỡ tung, những thân tàu bị nâng lên khỏi mặt nước như món đồ chơi rách. Và rồi, tất cả sụp xuống, không phải trong biển, mà trong lòng người. Tatsukiyo kể lại rằng, trong giấc mơ, bà nghe thấy một cái tên vang lên, Hades. Đó không phải là tên người quen, cũng chẳng phải nhân vật trong manga, mà là tên của vị thần cai quản địa phủ trong thần thoại Hy Lạp. Một âm thanh u tối, một lời gọi từ lòng đất. Và bà biết, giấc mơ ấy không phải báo hiệu từ trên trời, mà đến từ dưới chân ta, từ nơi sâu thẳm hơn bất kỳ nơi nào ánh sáng có thể chạm tới. Đây không phải lần đầu có người mơ thấy đại họa đến từ lòng đất. Năm 2004, chỉ vài tuần trước trận động đất kinh hoàng ngoài khơi Sumatra gây ra sóng thần giết chết hơn 200.000 người, một thầy mo ở Aceh đã bỏ làng, dắt cả gia đình lên núi. Người ta gọi ông là kẻ điên, nhưng sau đó, căn nhà ông từng ở biến mất không còn dấu vết. Điều mà ít ai để ý là biểu tượng ba con tàu du lịch trong truyện không chỉ là hình ảnh thảm họa. Đó là ba chiếc tàu đã cũ, rệu rã, trôi dạt giữa đại dương. Trên tàu, có người từ nhiều quốc gia, có tiếng Pháp, tiếng Nhật, tiếng Tagalog. Một người đàn ông đeo tai nghe không nói, một đứa trẻ ngồi ôm vali nhựa, một bà cụ Nhật ngồi xếp giấy hạc. Họ không hoảng loạn, nhưng gương mặt ai cũng giống nhau, bất lực, chờ đợi. Như thể biết rằng con tàu ấy đã rời khỏi thực tại và đang hướng đến một nơi mà chưa ai từng quay về kể lại. Bạn sẽ không tin điều xảy ra sau đó. Trong truyện, ba chiếc tàu trôi đến điểm giao nhau giữa ba mảng kiến tạo lớn nhất Thái Bình Dương. Nơi ấy, đáy biển nứt toác, một vết nứt sâu và dài như một vết rạch máu chạy ngang lòng đại dương. Và khi điều đó xảy ra, sóng không chỉ nổi lên từ một phía, mà nổi dậy từ bốn phương tám hướng. Đó không phải là sóng thần, mà là biển đổi hình. Chúng ta thường nghĩ sóng thần chỉ là một bức tường nước cao lao vào bờ, nhưng rất nhiều người mắc sai lầm tại bước này. Bởi điều đáng sợ hơn là khi cả khối đất mà bạn đang đứng bắt đầu chìm xuống, hoặc tệ hơn nữa là khi nó nhô lên bất ngờ, như thể đại dương muốn trả lại món nợ kiến tạo bị giam giữ suốt hàng triệu năm. Thái Bình Dương, tên là Bình Yên, nhưng là nơi dữ dội nhất của hành tinh. Người ta gọi đó là vành đai lửa, một vòng cung lửa bao quanh bởi 75% núi lửa đang hoạt động trên thế giới. Và những khu vực dễ tổn thương nhất, Nhật Bản, Philippines, Indonesia, nằm đúng trên đường nứt ấy. Tatsukiyo không nói rõ vị trí vụ nổ, nhưng trong truyện, bà vẽ một chuỗi đảo bị nối liền, không phải bằng cầu, mà bằng sự sụp đổ. Đảo này chìm xuống, đảo kia nhô lên, biển rút rồi lặng thinh, và con người, như lũ kiến trôi theo gió, không còn chỗ bám. Nhiều người cho rằng đó chỉ là biểu tượng, rằng không thể nào có chuyện các đảo hợp lại thành một khối. Nhưng tôi nhớ một nhà địa chất từng nói, chỉ cần một mảng kiến tạo bị lệch đi vài cm, cả bờ đông Nhật Bản có thể dịch chuyển vài mét. Và điều đó đã xảy ra năm 2011. Chỉ là, lần này, người ta e rằng nó không dừng lại ở một đoạn bờ. Và đây là lý do tại sao điều này có thể thay đổi hoàn toàn cuộc sống của bạn. Nếu những gì bà vẽ không chỉ là biểu tượng, mà là dự đoán, thì tương lai của hàng trăm triệu người sống quanh Thái Bình Dương sẽ không còn là chuyện của nếu, mà là chuyện của khi nào. Một chi tiết nhỏ tôi không thể quên. Trong truyện, có một cậu bé Nhật ngồi vẽ. Cậu vẽ bản đồ mới. Trên bản đồ ấy, các quốc gia ven biển không còn là quốc gia nữa, mà là bán đảo.
và nơi từng là biển khơi, trở thành đất chết. Bạn có từng giật mình tỉnh dậy mà lòng vẫn hoảng loạn vì một giấc mơ chưa hiểu hết? Tôi đã từng, và tôi tin Tatsukiro cũng vậy. Chỉ khác ở chỗ, bà không quên giấc mơ. Bà kể lại, và để lại cho chúng ta một dấu hỏi, không dễ trả lời. Từ câu chuyện về những hình ảnh trong mơ, chúng ta đến với một điều còn rợn người hơn. Bởi không chỉ một mình bà nhìn thấy tháng 7 này, vẫn còn những lời cảnh báo khác đang đồng loạt vang lên. Không chỉ một người, mà hàng loạt lời tiên tri trên khắp thế giới đều đang âm thầm chỉ về một tháng 7, năm 2025. Và điều khiến người ta rùng mình là những lời ấy không cùng xuất phát từ một nền văn hóa, cũng không có điểm chung về tôn giáo hay niềm tin. Nhưng tất cả lại cùng nhắc đến một thứ: sự đổ vỡ, máu chảy và bầu trời đỏ rực như rực than. Baba Vanga, trong một bản ghi chép cũ được truyền tay tại Bulgaria, từng viết rằng sẽ có một con rồng ngủ dậy giữa Biển Đông, kéo theo chuỗi tai họa tràn qua 3 quốc gia, làm mờ mặt trời. Khi đó, người ta cho rằng bà đang nói về chiến tranh. Nhưng sau này, khi có người ghép hình ảnh đó với bản đồ sóng thần của Cục Khí tượng Nhật Bản, thì mới phát hiện nó khớp đến lạnh người. Nhưng điều mà ít ai biết là một nhà sư Nhật Bản, sống tại tỉnh Aichi, từng cảnh báo về năm 2025. Trong lời giảng cuối cùng của ông, có một câu bị bỏ sót trong băng ghi âm: xích khí sẽ tràn qua đầu người, hồng khí phủ kín mặt trời. Ngay cả kẻ vô thần cũng cảm thấy tim mình thắt lại. Và đó là điều trùng hợp khó hiểu nhất, bởi hơn ngàn năm trước, Lý Thuần Phong, một danh nhân nhà Đường, cũng từng viết trong Thôi Bối Đồ rằng: thời mạt niên, huyết khí bốc từ đất lên trời, hồng vân quấn lấy nhật quang, sát nghiệp lan khắp Cửu Châu. Ngôn từ khác nhau, thời đại khác nhau, nhưng hình ảnh thì lại giống nhau đến ám ảnh. Tôi từng nghĩ có thể tất cả chỉ là sự ngẫu nhiên. Nhưng rồi, một đêm cuối tháng 6, tôi ra Hồ Tây. Không khí lúc ấy nặng nề, gió như đứng lại. Và tôi thấy mình chợt thở dốc, không vì mệt, mà như thể có gì đè lên lồng ngực. Khi tôi kể điều này cho một bác sĩ lão khoa ở Hà Nội, bà ấy chỉ gật đầu và bảo: nhiều bệnh nhân cũng nói thế. Gần đây, đêm nào cũng khó ngủ, thấy bất an mà không hiểu vì sao. Và tôi bắt đầu nghĩ, nếu rất nhiều người ở khắp nơi cùng cảm thấy sát khí trong khí quyển, cùng mơ thấy những điều tương tự, thì liệu đó có phải là một linh cảm chung đang gõ cửa tâm trí con người? Nhưng có một điều anh ta chưa nói với ai. Một nhà chiêm tinh học người Thái Lan, Abhigya Anand, đã từng gây xôn xao thế giới khi dự đoán khá chính xác về đại dịch. Trong một bản phân tích mới nhất, anh cho rằng năm 2025 mở cánh cổng đổ máu của Đông Á. Vị trí giao hội giữa các hành tinh khắc tinh tạo thành trục năng lượng khiến khu vực này không còn ổn định trong tâm thức lẫn địa lý. Tôi không rành chiêm tinh, nhưng tôi từng đọc một câu của Lão Tử rằng: thiên hành kiện, quân tử dĩ tự cường bất tức. Nghĩa là trời vận động không ngừng, người quân tử phải luôn cảnh giác mà tự rèn mình. Nếu nhiều lời tiên tri đang vang lên cùng lúc, thì dù bạn tin hay không, cũng không nên bỏ ngoài tai. Bạn sẽ không tin điều xảy ra sau đó. Một nhóm nhà nghiên cứu tâm lý ở Seoul, Hàn Quốc, đã thống kê rằng trong 6 tháng qua, số người tìm kiếm từ khóa ngày tận thế, thảm họa tháng 7, sóng thần, mộng báo điểm G đã tăng hơn 300%. Và điều bất ngờ nhất là hầu hết không phải người mê tín, mà là người có học thức cao, dân văn phòng, thậm chí cả bác sĩ. Và đây là lý do tại sao điều này có thể thay đổi hoàn toàn cuộc sống của bạn. Khi một người lo lắng, ta gọi đó là bất an. Nhưng khi hàng triệu người cùng thấy sợ, đó có thể là linh cảm. Bạn nghĩ điều gì đang thật sự kết nối tâm trí con người lại với nhau? Một lời tiên tri, một ký ức tập thể, hay một dòng thông điệp vô hình mà chúng ta đã vô tình tiếp nhận qua giấc ngủ, qua cảm giác, qua hơi thở của đất trời? Câu hỏi lớn là, nếu nó đúng, chúng ta có thể làm gì? Còn nếu sai, tại sao nó lại ảnh hưởng đến cả triệu người? Và từ sự đồng điệu trong nỗi sợ ấy, một bí ẩn lớn hơn nữa đang chờ được giải mã. Một sấm truyền cũ, viết từ hàng trăm năm trước, lại khiến doanh số lương khô ở Nhật tăng vọt chỉ trong vài ngày. Người ta không còn cười cợt như trước nữa. Họ đứng xếp hàng dài trong siêu thị, nét mặt căng thẳng, tay run run đẩy xe chứa đầy nước đóng chai, đèn pin, nến, mì ăn liền, gạo hút chân không. Tại quầy tính tiền, một cụ già mặc kimono cúi đầu nói nhỏ với nhân viên: xin lỗi, tôi mua nhiều hơn thường ngày, nhưng tôi đã thấy chuyện này năm 2011 rồi.
Và đó không phải là chuyện riêng của Nhật. Ở Đài Bắc, các siêu thị cháy hàng dầu ăn trong vòng 48 tiếng. Trên mạng xã hội, người ta chia sẻ hình ảnh vết nứt trên đường, mặt trời chuyển màu, cây cối rụng lá bất thường, rồi gắn kèm một dòng chữ ngắn: tháng 7 này, có gì đó lạ lắm. Nhưng có một điều mà ít ai dừng lại để tự hỏi. Họ sợ điều gì? Không phải ai cũng tin vào tiên tri, nhưng ai cũng sợ sự bất định. Bởi tận sâu trong bản năng, con người không sợ cái chết bằng cái cảm giác bị bỏ lại, mà không biết chuyện gì đang xảy ra. Tôi còn nhớ rất rõ, cuối năm 1999, khi truyền thông rộ lên tin Y2K sẽ khiến thế giới sụp đổ, cha tôi đã âm thầm đi đổi hết tiền tiết kiệm ra vàng. Mẹ tôi thì đi mua một bao diêm lớn, giấu trong tủ bếp. Lúc đó, tôi chỉ là một cậu bé, chẳng hiểu tại sao người lớn lại lo lắng đến vậy. Mãi về sau này, khi Covid-19 đến, tôi mới thấy lại ánh mắt đó, nơi chính mình. Và đó là lý do tại sao mỗi khi có một lời sấm truyền, dù cũ hay mới, lại đủ sức khiến cả một xã hội dao động. Bạn sẽ không tin điều xảy ra sau đó. Năm 2012, trước ngày tận thế theo lịch Maya, có một ngôi làng ở Pháp tên là Bugarest, bỗng trở thành nơi hành hương của hàng ngàn người khắp châu Âu. Họ tin rằng chỉ nơi ấy mới sống sót được sau ngày hủy diệt. Chính quyền phải cử cảnh sát túc trực vì lo dân số đột biến gây mất an ninh. Rồi Covid-19 ập đến. Không cần tiên tri, không cần lời sấm. Chỉ cần vài hình ảnh đầu tiên từ Vũ Hán cũng đủ để cả thế giới đóng cửa, sân bay im bặt, người người giành nhau cuộn giấy vệ sinh và khẩu trang. Khi nỗi sợ hãi lên cao, lý trí thường là thứ đầu tiên biến mất. Nhưng điều mà ít ai nói tới là, đôi khi thứ giết chết con người không phải là thảm họa, mà chính là nỗi sợ hãi về nó. Tôi từng chứng kiến một người mẹ trẻ ở Tokyo bật khóc trong siêu thị khi thấy kệ trống trơn. Chị nói, giọng nghẹn lại: tôi không sợ chết, tôi chỉ sợ không kịp chuẩn bị cho con. Và câu nói đó làm tôi nghĩ rất lâu sau khi rời cửa hàng. Rất nhiều người mắc sai lầm tại bước này. Khi sấm truyền xuất hiện, người ta thường chia làm 3 nhóm. 1 là phủ nhận, 2 là tích trữ, 3 là chuẩn bị từ bên trong. Không phải bằng thực phẩm hay hàng hóa, mà bằng tâm thế. Những người ấy có thể không tin tuyệt đối, nhưng họ sống chậm lại, cẩn trọng hơn và thầm đặt câu hỏi: nếu mai là ngày cuối, hôm nay mình sẽ sống thế nào? Bạn là người gom thực phẩm hay người chia sẻ hy vọng? Bởi vì tôi tin, khi cả xã hội hoảng loạn, điều cần nhất không phải là thêm một túi gạo, mà là một người đủ bình tĩnh để nói: tôi ở đây, mình sẽ cùng nhau vượt qua. Từ câu chuyện ấy, chúng ta đến với một ngã rẽ thú vị khác. Có người sợ, nhưng cũng có người chọn tin rằng có thể hóa giải vận mệnh bằng tâm linh và nhân quả. Và cách họ làm điều đó lại đang truyền cảm hứng cho hàng triệu người trên khắp châu Á. Không phải ai cũng chờ đợi cái chết, có người chọn gieo ánh sáng giữa cơn giông. Và tôi đã gặp một người như vậy trong một buổi chiều mưa rả rích ở miền Trung, nơi một ngôi chùa nhỏ nép mình sau hàng tre già. Ông là sư thầy đã ngoài 70, dáng người gầy, giọng nói nhẹ như gió thoảng. Khi tôi hỏi thầy có sợ không, khi khắp nơi người ta đang bàn về thảm họa, sấm truyền, ngày tận thế, thầy chỉ mỉm cười, rồi nhẹ nhàng nói: không ai chết vì ngày tận thế cả. Người ta chỉ chết vì mê lầm và vì thiếu lòng tin vào nhân quả. Câu nói ấy, đến tận bây giờ tôi vẫn không quên. Vì vậy, tôi bắt đầu tìm hiểu sâu hơn về cách Phật giáo nhìn thế giới này. Không phải bằng ánh mắt của lo sợ, mà bằng sự quan sát tĩnh lặng của trí tuệ. Trong Kinh Pháp Hoa, Đức Phật từng nhắc đến thời kỳ mạt Pháp, khi con người sống trong vô minh, bạo lực lan tràn, thiên tai dồn dập, lòng người phân tán, nhưng không hề có câu chữ nào kêu gọi sợ hãi. Trái lại, trong chính thời khắc ấy, Ngài nói sẽ xuất hiện những người mang sứ mệnh đánh thức nhân tâm, khơi lại ánh sáng tự tâm trong từng người. Và rồi, một vị Phật tương lai, Di Lặc, sẽ giáng thế. Nghe như chuyện xa xôi, nhưng bạn có biết, có một nhà sư ở Huế, cách đây chỉ vài năm, đã được người dân gọi là người gieo hạt không? Ông không làm gì lớn lao, chỉ mỗi sáng đi bộ quanh Hồ Tịnh Tâm, gặp ai cũng chắp tay mỉm cười, rồi đặt vào tay họ một mảnh giấy nhỏ, ghi dòng chữ: bạn là hạt giống của bình an. Vậy mà không hiểu sao, người ta bắt đầu đến chùa ông nhiều hơn. Người uống rượu bỏ rượu, người nóng giận trở nên điềm đạm, người từng muốn kết liễu đời mình, bỗng quay lại học thiền. Bạn sẽ không tin điều xảy ra sau đó. Một nhóm bác sĩ trong thành phố, nghe chuyện, đã xin về đây nghỉ phép, tu học 1 tuần. Một cô giáo mầm non chuyển cả lớp đi thăm chùa mỗi thứ 7. Một người đàn ông từng phá sản lập lại được công ty,
và nói rằng chỉ vì giữ được câu gieo hạt bình an trong tâm, ông mới không buông bỏ. Và đây là lý do tại sao điều này có thể thay đổi hoàn toàn cách ta nhìn về tiên tri. Phật giáo dạy, mọi nghiệp đều sinh từ tâm, nghiệp không phải hình phạt, mà là phản hồi. Cái bạn gieo trong ý nghĩ, trong lời nói, trong hành động, rồi sẽ quay lại, không phải để trừng phạt, mà để cho bạn cơ hội nhìn lại chính mình. Trạng Trình Nguyễn Bình Khiêm từng nói, vận nước xoay vần bởi một lòng người. Không phải trời định, mà lòng người chuyển được trời. Thế nhưng, rất nhiều người mắc sai lầm tại bước này. Họ xem lời tiên tri như một bản án tử, như một dấu chấm hết. Họ quên rằng, trong mọi lời sấm, luôn có một khoảng trống, dành cho lựa chọn. Như ngọn nến trước gió, vẫn có thể cháy sáng, nếu ta che nó bằng hai bàn tay biết cầu nguyện, và một trái tim còn tin vào điều thiện. Nếu một đêm, bạn được báo mộng, bạn sẽ chọn thay đổi bản thân, hay ngồi chờ thảm họa. Tôi không nói bạn phải tin, nhưng tôi tin vào một điều, rằng khi một người sống với tâm sáng, thì dù giữa thời mạt Pháp, họ vẫn có thể trở thành một ngọn hải đăng cho những người đang trôi dạt. Từ câu chuyện ấy, chúng ta đến với một khung cảnh thật khác, một nơi tưởng chừng hoàn toàn không liên quan, nhưng lại mang một nguồn năng lượng đặc biệt, một nơi không có tượng Phật, nhưng lại khiến người ta rơi nước mắt vì cảm nhận được cái đẹp chân thành trong lòng người. Và rồi, một niềm hy vọng xuất hiện từ một sàn diễn nghệ thuật. Một buổi biểu diễn cứu được một người khỏi xe lăn. Bạn sẽ không tin điều tôi sắp kể, nhưng đó là chuyện xảy ra vào năm 2019 tại một nhà hát ở Đài Trung, Đài Loan. Một người đàn ông trung niên, bác sĩ y khoa, từng bị liệt nửa người sau tai nạn. Vợ ông mua vé xem Sen Jun như một món quà tinh thần, không mong gì hơn là giúp chồng khuây khỏa. Và ông ngồi đó, với nửa người bất động, cho đến khi tiết mục thứ 13 bắt đầu. Một điệu múa kể về những vị thần từ thiên thượng hạ thế, giáng xuống trần gian để cứu độ chúng sinh. Lúc ấy, theo lời người vợ kể lại, ông chồng nắm chặt tay bà, run lên từng hồi, rồi đột ngột, đứng dậy. Bạn sẽ không tin điều xảy ra sau đó. Ông đi được, không cần người đỡ, và kể từ hôm ấy, ông bắt đầu tập lại các thao tác y khoa. Chỉ 6 tháng sau, ông trở lại phòng mổ, và điều đầu tiên ông làm là xin nghỉ 3 ngày, đến thiền viện gần núi để tạ ơn. Và đây không phải là câu chuyện duy nhất. Một sư thầy ở Cao Hùng, trong lần đầu tiên được đệ tử thỉnh đi xem Sen Jun, đã ngồi bất động suốt 2 giờ đồng hồ. Khi kết thúc, thầy vẫn không nói một lời. Chỉ đến khi ra khỏi nhà hát, giữa đêm sương phủ đầy con dốc nhỏ, thầy mới cất tiếng. Ta chưa từng thấy một sân khấu nào có Phật quang bao trùm như vậy. Và có lẽ, đó là lúc tôi bắt đầu hiểu được một điều, rằng nghệ thuật không chỉ là biểu diễn. Nó có thể là một lời khẩn cầu, một nghi thức, một đạo tràng tĩnh lặng giữa thế gian. Sen Jun không giống những đoàn nghệ thuật bình thường. Họ không diễn vì giải trí. Họ kể lại những tích xưa, từ thời Hoàng đế cho đến Bồ Tát Quan Âm, từ chuyện Bá Nha, từ Kỳ đến những bài học về lòng hiếu thuận. Từng động tác múa, từng tiếng đàn, đều được luyện tập như một pháp tu. Và họ không bao giờ biểu diễn tại Trung Quốc đại lục, bởi thông điệp của họ là bảo tồn văn hóa truyền thống đã bị xóa sạch. Nhưng có một điều anh ta chưa nói với ai. Tôi từng gặp một vũ công của Sen Jun tại Paris. Anh tên là Vũ, gốc Việt, sinh ra tại Pháp, nhưng chọn rời bỏ công việc công nghệ để đi theo đoàn. Khi tôi hỏi, sao em bỏ cả tương lai chỉ để múa, Vũ chỉ đáp gọn, vì em muốn gieo lại lòng tin, nơi mà người ta đã thôi tin. Tôi vẫn nhớ đêm ấy, khi anh bước ra sân khấu, ánh sáng xanh lam đổ xuống, cả khán phòng im lặng, không tiếng vỗ tay, không lời xì xào, chỉ còn những chuyển động nhẹ như gió, từng bước chân như lướt qua mây. Tôi chợt hiểu vì sao có người ngồi xem rồi bật khóc mà không rõ vì điều gì. Và đây là lý do tại sao điều này có thể thay đổi hoàn toàn cuộc sống của bạn. Khoa học gọi đó là cộng hưởng năng lượng tâm thức. Khi hàng nghìn người cùng hướng tâm về điều thiện, cùng đồng cảm, cùng xúc động, thì trường năng lượng ấy không còn là ảo tưởng. Nó trở thành làn sóng rung động thật sự, có thể đo được qua tần số của cảm xúc. Và khi rung động đó lan rộng, liệu nó có thể thay đổi cả thiên tượng? Có thể bạn nghi ngờ, nhưng hãy nhớ, trong tất cả những khoảnh khắc đen tối nhất của lịch sử, chiến tranh, thiên tai, dịch bệnh, nghệ thuật vẫn luôn tồn tại. Một bản nhạc vang lên trong hầm trú bom, một bức tranh vẽ vội trên tường bệnh viện, một vở kịch diễn giữa đổ nát. Người ta không hát để sống sót, người ta hát để nhớ rằng mình vẫn còn là con người. Rất nhiều người mắc sai lầm tại bước này. Họ chờ đợi giải pháp từ bên ngoài. Họ nghĩ phải có phép màu hoặc công nghệ,
hoặc vị cứu tinh nào đó đến thay đổi cuộc cục diện. Nhưng đôi khi, chỉ cần một điệu múa, một ánh nhìn, một khúc nhạc cũng đủ lay động một linh hồn đang muốn gục ngã. Bạn có nghĩ một bản nhạc, một điệu múa cũng có thể cứu lấy thế giới? Tôi không chắc, nhưng tôi biết có những người đã được cứu rồi. Và từ câu chuyện của Senjun, ta đến với một câu hỏi cốt lõi hơn. Nếu thảm họa thật sự đến, chúng ta phải chuẩn bị điều gì? Hãy tưởng tượng, bạn thức dậy vào sáng ngày 5 tháng 7, bước ra ban công như mọi ngày, nhưng thay vì tiếng sóng rì rào, là một khoảng lặng kỳ lạ. Không gió, không chim, và mặt biển, vốn mênh mông, giờ đây, trống rỗng. Nước rút xa đến tận chân trời, để lại nền cát trơ trọi, nứt nẻ, như thể có thứ gì đó đang giữ hơi thở lại. Bạn sẽ làm gì? Có người sẽ vội vã chụp hình, có người đứng lặng vì ngỡ là kỳ quan. Nhưng ở Ibaraki, Nhật Bản, người dân hiểu một điều. Khi biển rút, nghĩa là sóng thần đang đến. Và họ chỉ còn chưa tới 10 phút để quyết định, sống hay biến mất cùng mặt đất. Mọi chuyện tưởng như kết thúc, cho đến khi dư chấn đầu tiên xuất hiện lúc 7 giờ 12 phút sáng. Một tiếng động trầm như sấm, nhưng không phải từ trời, là từ lòng đất. Vài ngôi nhà nhỏ lắc nhẹ, rồi đến cao ốc, rồi tiếng còi rú lên từ hệ thống cảnh báo khẩn cấp. Trong vòng 3 phút, bờ biển Ibaraki trống không. Người ta bỏ lại xe, quên điện thoại, chỉ chạy về hướng đồi cao. Nhưng điều mà ít ai biết là dư chấn ấy không dừng lại ở Nhật. Một chuỗi rạn nứt dưới lòng biển Thái Bình Dương, kéo dài từ Ibaraki đến tận phía đông Philippines, bắt đầu bung ra như một dây xích đứt. Một phần Đài Loan rung chuyển, Hồng Kông xuất hiện báo động đỏ. Và tại phía bắc đảo Luzon, một cơn sóng cao hơn 18 mét đang hình thành ngoài khơi. Rất nhiều người mắc sai lầm tại bước này. Họ ở lại nhà, đợi chính phủ xác nhận. Họ lục tung điện thoại tìm tin tức. Nhưng trong lúc họ đang tìm hiểu, thì sóng đã lên đến bờ. Tại một làng chài phía bắc Đài Đông, camera hành trình ghi lại khoảnh khắc cuối cùng của một gia đình 3 người. Người cha vừa rút điện thoại ra để livestream, thì màn hình tối đen. Sau đó là nước, chỉ còn nước. Và đây là lý do tại sao điều này có thể thay đổi hoàn toàn cuộc sống của bạn. Tôi từng nghĩ, trong kỷ nguyên vệ tinh và trí tuệ nhân tạo, không ai có thể chết vì thiếu thông tin. Nhưng sự thật là, con người không chết vì thiếu hiểu biết. Họ chết vì chậm một giây không chuẩn bị, một giây do dự, một giây tin rằng mọi thứ vẫn ổn. Năm 2004, tôi từng về thăm họ hàng ở Thái Lan, chỉ vài tuần sau thảm họa sóng thần Ấn Độ Dương. Thành phố Aceh lúc đó giống như một bóng ma. Tường đổ, xác người chưa kịp nhận dạng, và mùi, một thứ mùi mà đến tận bây giờ tôi vẫn không thể quên. Có người kể lại, mẹ họ chỉ kịp nói, chạy đi con, rồi biến mất dưới làn nước. Người sống sót không phải người mạnh nhất, mà là người chạy đầu tiên. Vậy nếu ngày đó là ngày 5 tháng 7, liệu chúng ta có sẵn sàng? Tôi hỏi thử một người bạn, làm trong ngành kỹ thuật xây dựng. Anh ấy bảo, nhà tôi ở tầng 3, chắc an toàn. Nhưng sóng thần đâu chỉ là nước. Nó là áp lực, là tốc độ, là hàng trăm khối bê tông trôi như cánh chuồn. Tầng 3 chỉ đủ để bạn thấy mọi thứ bị cuốn đi ngay trước mắt. Và bạn sẽ không tin điều xảy ra sau đó. Không điện, không mạng, không trạm phát sóng. Người già không biết tìm ai. Trẻ con hỏi vì sao không gọi được mẹ. Và lúc đó, thứ duy nhất cứu được bạn không phải là smartphone, mà là một chiếc radio chạy tin, một bản đồ giấy, một túi khẩn cấp với khẩu phần đủ 3 ngày, và một người biết cách giữ bình tĩnh khi cả thế giới hoảng loạn. Bạn có túi khẩn cấp trong nhà chưa? Tôi không hỏi để hù dọa. Tôi hỏi vì tôi từng thấy cảnh một người mẹ rơi nước mắt vì không thể pha sữa cho con chỉ vì thiếu nước sạch. Và đôi khi, một chiếc bật lửa có thể quyết định sinh mạng. Từ câu chuyện thực tế ấy, chúng ta đến với một khía cạnh sâu hơn. Bởi không phải lúc nào cũng có thể chuẩn bị đủ vật chất. Nhưng có một thứ mà nếu chuẩn bị kịp, có thể giữ cho tâm mình không bị nhấn chìm. Và đó là điều mà ít ai nghĩ đến. Chuyện gì xảy ra nếu cả một quốc gia cùng tụng một câu thần chú và lòng người bỗng dâng trào niềm tin không thể tả? Tôi vẫn nhớ như in một buổi chiều mưa tại một làng quê miền Bắc, khi dân làng tụ tập quanh đền thờ cũ, tay chung tay tụng kinh, giọng ca vang vọng theo từng cơn gió. Cả làng như biến thành một nhịp cầu nối giữa quá khứ và hiện tại, giữa những nỗi đau và hy vọng. Ngày xưa, trong một khu phố nhỏ tại Huế,
Người ta thường nghe nói về một lời thần chú có thể hoán đổi số phận. Mỗi ngày, dưới bóng cây đa cổ thụ, những đứa trẻ chơi đùa, người già kể chuyện xưa cũ, và cả người lớn đều lặng lẽ tụng niệm câu kinh bảo an. Rồi đến một ngày nọ, khi cơn bão kinh hoàng ập đến, cả một cộng đồng đã tìm thấy sức mạnh kỳ diệu từ chính lời tụng ấy. Giữa cơn lũ lụt, khi nước bao trùm các con đường, có người vẫn đứng bên ngõ, tay nâng ánh mắt lên trời, như thể biết rằng chỉ cần lòng người đoàn kết, tất cả sẽ qua đi. Và rồi, chính trong khoảnh khắc ấy, tôi nhận ra một điều quan trọng về khái niệm cộng nghiệp và biệt nghiệp trong Phật giáo. Cộng nghiệp là sự tụ hội của những ý niệm thiện lành từ bao người, mỗi người dù chỉ biết tụng một câu, một lời, cũng góp phần tạo nên một sức mạnh chung vô hình. Trong khi đó, biệt nghiệp là hạt giống của chính cá nhân mỗi người, là những hành động nhỏ bé mà chẳng ai để ý nhưng lại có thể thay đổi cả vận mệnh của một con người. Hãy tưởng tượng một người ăn chay sống trong vùng đổ nát vì thiên tai, vẫn vững tin vào việc sống theo nguyên tắc từ bi. Người đó dù cô độc nhưng lại được bảo vệ bởi một niềm tin mãnh liệt, giống như một hạt mầm giữa đất nứt nẻ, chờ ngày nảy mầm. Những câu chuyện ấy không chỉ là lời kể của các vị cao nhân, mà còn là minh chứng sống cho một thực tế đã được trải nghiệm. Tôi nhớ một lần đến miền Trung, nơi bão táp hoành hành, tôi gặp một người phụ nữ trung niên ở một ngôi làng ven biển. Bà kể rằng, trong cơn bão kinh hoàng năm đó, khi mọi người hoảng loạn tìm nơi trú ẩn, bà lặng lẽ tụng kinh niệm Phật dưới ngọn cây sồi cũ. Bà không có gì, không sống xa hoa, nhưng chính từ những lời niệm ấy, bà cảm thấy tim mình tràn đầy sức sống. Và kỳ diệu thay, chỉ trong vài giờ, cơn bão qua đi, thiệt hại được giảm nhẹ, và cả làng lại cùng nhau dựng lại mái nhà chung. Đó không phải là phép màu của tự nhiên, mà là phép màu của niềm tin, của lòng nhân ái và của sự kết nối từ bên trong. Rất nhiều người mắc sai lầm khi nhìn nhận lời tiên tri như một bản án tử mã, như một lời cảnh báo cho sự chấm dứt. Nhưng điều mà ít ai biết, rằng nhân quả không chỉ đòi hỏi chúng ta tránh những điều xấu, mà còn kêu gọi chúng ta biến mọi hành động nhỏ thành cơ hội cứu lấy chính bản thân mình và cả cộng đồng. Hành động nhỏ ấy có thể chỉ là một lời tụng kinh, một bước chân dấn thân vào thiền định, một lựa chọn ăn chay hay đơn giản là một nụ cười giữa lúc nguy nan. Rồi những hành động ấy sẽ cộng hưởng lại, xoay chuyển thiên tượng không phải bằng sức mạnh của tự nhiên mà bằng sức mạnh của tâm nhân. Tôi tự hỏi, liệu có bao giờ chúng ta nhận ra rằng chỉ cần giữ tâm thiện mỗi ngày, chỉ cần tin rằng mỗi lời tụng, mỗi hành động thiện sẽ gửi đi một thông điệp của ánh sáng, chúng ta đã cứu được nhiều người hơn những gì chúng ta nghĩ. Hãy nhớ rằng, một câu thần chú không chỉ là lời nói, nó là cả một hành trình, từ việc gieo hạt cho đến khi chứng kiến cây nảy mầm. Những người đứng giữa đống đổ nát của cuộc sống, khi lòng họ vẫn biết yêu thương và tha thứ, chính là những người đã thay đổi vận mệnh của chính mình và của cả tập thể. Và tôi tự hỏi, bạn có tin rằng, trong một con phố hẻo lánh tại Đà Nẵng, một người đàn ông khiêm nhường từng chỉ là công nhân nhà máy, chỉ cần tụng lời niệm mỗi sáng, trong vòng vài tuần, cuộc sống của ông bắt đầu thay đổi. Ông không chỉ tìm lại được sự an yên trong tâm hồn mà còn lan tỏa điều đó cho những người xung quanh. Người dân trong khu vực bắt đầu chia sẻ thức ăn, giúp đỡ nhau vượt qua khó khăn, như thể mỗi người đều nhận ra rằng chỉ cần giữ một lòng tin, một chút nhân quả, thì mọi thứ đều có thể thay đổi. Nhưng có một điều, mọi câu chuyện về nhân quả luôn mang theo một bí ẩn. Mọi chuyện tưởng như kết thúc, cho đến khi một tiếng lòng thầm thì vang lên, và đây là lý do tại sao điều này có thể thay đổi hoàn toàn cuộc sống của bạn. Rất nhiều người mắc sai lầm khi nghĩ rằng chỉ cần tụng niệm thì chuyện giải quyết. Nhưng điều mà ít ai nói ra là, việc giữ tâm thiện không chỉ là sự tập trung vào bản thân, mà còn là mở lòng chia sẻ, là lan tỏa niềm tin ấy cho cộng đồng. Và sau cùng, câu hỏi quan trọng nhất là, làm sao để mỗi người trong chúng ta, dù chỉ là một cá thể nhỏ bé, có thể góp phần thay đổi cả thiên tượng, chuyển biến vận mệnh của tập thể. Và chính khi bạn, dù đang ở bất cứ đâu, chỉ cần giữ được một tâm hồn tràn đầy tình người, bạn đã góp phần cứu lấy một phần thế giới. Bạn có tin, chỉ cần giữ tâm thiện mỗi ngày, bạn đang cứu lấy nhiều người hơn bạn nghĩ. Một câu tụng kinh, một hành động nhỏ, dù không đo đếm được bằng vật chất, nhưng lại tạo nên một làn sóng mạnh mẽ, đủ để lan tỏa niềm tin và hy vọng khắp mọi nơi. Những hành động ấy giống như những mảnh ghép của một bức tranh lớn, góp phần xây dựng nên bức tường bảo vệ cho cả cộng đồng trước những cơn bão của đời sống. Và đến cuối cùng, câu hỏi quan trọng nhất là, liệu chúng ta sẵn sàng để thay đổi thế giới bằng cách làm thay đổi chính mình hay không? Những hành động nhỏ có thể trở thành sức mạnh vượt qua bão tố, dẫn lối cho những người đang lạc lối. Và điều đó sẽ mãi là bài học lớn từ nhân quả, từ lời tụng của những người đã biết biến nỗi đau thành nguồn sáng, biến sự hoang mang thành hành trang cho sự sống. Liệu tương lai có thật sự được nhìn thấy trước,
hay chính chúng ta đang tạo ra nó mỗi ngày? Một buổi trưa hè oi ả, tôi ghé vào một quán nước bên quốc lộ 1A đoạn qua Ninh Bình. Bà cụ bán nước tóc bạc phơ, ngồi lặng lẽ dưới bóng tre, đôi mắt mờ đục nhưng giọng nói vẫn còn ấm và rõ. Khi tôi hỏi bà nghĩ gì về những lời sấm tiên tri lan truyền dạo gần đây, bà chỉ cười, rót thêm nước chè, rồi nói, sấm thì như gương thôi, mình soi vào đó, thấy rõ tâm mình. Câu nói ấy khiến tôi khựng lại. Trong khoảnh khắc đó, tôi nhận ra, có lẽ lời tiên tri không phải để khiến ta hoảng sợ, mà để khiến ta nhìn lại đời mình, nhìn lại những điều mình từng làm, từng buông tay, từng chối bỏ. Và cũng từ đó, bắt đầu một hành trình không ai có thể thay thế. Người hùng trong những câu chuyện không phải lúc nào cũng là kẻ cưỡi ngựa bọc thép hay cầm kiếm ra trận. Đôi khi, họ là một bà cụ bày mâm cúng đơn sơ ngay giữa sân đình, thắp nén nhang nhỏ trong cơn giông chiều để cầu cho xóm làng an ổn. Bà không học nhiều, không biết lý giải khí tượng hay mạch đất, nhưng bà biết khi tâm người động loạn, thiên địa cũng bất an. Và kỳ lạ thay, từ hôm bà lập đàn cầu an, dân làng bắt đầu dừng lại. Người đi chợ ghé qua cũng vái một lạy. Trẻ con không còn ném đá nghịch ngợm mà tự nhặt rác quanh sân đình. Rồi cứ thế, từng hành động nhỏ lây lan, thành một làn gió nhẹ thổi qua những ngày oi ả. Bạn sẽ không tin điều xảy ra sau đó. Một hôm trời nổi gió lớn, cây cối quật ngã ngoài quốc lộ, nhiều nơi mất điện, mái nhà tốc tôm. Nhưng làng của bà cụ gần như không hề hấn gì. Có người bảo đó là may mắn, nhưng người sống trong làng, họ lại nói, không phải may đâu, là vì tụi tôi sống đàng hoàng lại từ bữa ấy. Và đây là lý do tại sao điều này có thể thay đổi hoàn toàn cuộc sống của bạn. Không ai trong chúng ta có thể cản nổi đất rung hay sóng vỗ, nhưng ai cũng có thể giữ cho lòng mình đừng sợ. Sợ là điều tự nhiên, nhưng để bị nuốt chửng bởi nỗi sợ lại là một lựa chọn. Những người mạnh mẽ không phải là người không sợ điều gì, mà là người biết đứng vững dù trong tim đang run rẩy. Tôi từng chứng kiến một thanh niên ở Quảng Trị, mới 25 tuổi, học nghề sửa xe máy. Nhà nghèo, mẹ bệnh, ngày ngày cậu đẩy xe đi làm. Khi tin tức về ngày tận thế lan tràn, nhiều người hoang mang, lo mua đồ tích trữ, thì cậu dành tiền để lập lại mái nhà cho mẹ. Hàng xóm hỏi sao không để dành lương mua thực phẩm, cậu chỉ đáp gọn, nếu tận thế thiệt thì cũng muốn mẹ có cái mái vững mà nằm. Mọi chuyện tưởng như kết thúc, cho đến khi chính cậu là người cứu 3 nhà hàng xóm bị tốc mái trong đợt lũ sau đó, nhờ có dây kẽm và tôn cậu mua sẵn. Người ta không nhớ hết lời cậu nói, nhưng không ai quên cái cách cậu chọn hành động thay vì sợ hãi. Sấm truyền chưa bao giờ là để đoán, mà là để hành. Giống như bản đồ không phải để ngắm, mà để đi. Nhiều người nhầm lẫn, cứ chạy theo lời tiên tri như thể tìm một câu trả lời duy nhất, trong khi quên mất chính thái độ sống của họ mới là điều quyết định kết cục. Người tốt sẽ luôn lan tỏa yên ổn, người xấu sẽ khuếch đại nỗi sợ. Và cái đáng sợ nhất không phải là thiên tai, mà là khi một người đánh mất lòng tin vào sự sống. Tôi từng nghe một vị sư thầy nói, nếu muốn biết tương lai thế giới, hãy nhìn vào tâm của những người đang sống. Nếu tâm người trộn rộn, ích kỷ, sân si, thì lời sấm nào cũng hóa thành hiểm họa. Nhưng nếu tâm người thanh tịnh, biết thương, biết san sẻ, thì lời sấm cũng chỉ là cơn gió nhẹ. Từ câu chuyện của bà cụ, chúng ta bước vào một hành trình lớn hơn. Hành trình học cách tin vào ánh sáng dù xung quanh là bóng tối. Và hành trình đó, mỗi người phải đi bằng đôi chân của mình. Rất nhiều người mắc sai lầm tại bước này. Họ nghĩ rằng chỉ cần né tránh hay tích trữ là đủ. Nhưng điều mà ít ai nói ra là hành trình để vượt qua những thời khắc đen tối nhất không nằm ở bên ngoài. Nó nằm trong nội tâm. Bạn chọn tin vào một ngày tận thế hay tin vào một ngày khởi đầu. Nếu bạn còn ở đây, nếu bạn vẫn lắng nghe tới giờ phút này, thì tôi có một lời gửi gắm. Một câu hỏi mà có lẽ cả đời tôi vẫn đang đi tìm lời giải. Điều gì sẽ xảy ra nếu từ mai, mỗi người chỉ cần sống tốt hơn hôm qua một chút, chỉ cần giúp một người, tha thứ cho một người, nhường nhịn một người, thì liệu tương lai có còn phải là lời sấm? Hay nó sẽ là một bản nhạc mới, do chính chúng ta viết nên? Tôi vẫn còn nhớ hình ảnh bà cụ ngồi co ro trong đống đổ nát, ngay sau cơn bão đêm hôm ấy. Mái nhà bay sạch, gạch đá ngổn ngang, nhưng bàn tay bà vẫn nắm chặt chuỗi hạt cũ kỹ. Môi run run mà vẫn thì thầm từng câu niệm Phật, không phải để cầu sống, mà là để tâm không sợ. Tôi đã hỏi bà, sao không khóc? Bà nhìn tôi, mắt đục ngầu nhưng ánh lên thứ gì đó rất lạ. Bà nói, khóc cũng không dựng lại được nhà, mà sợ thì càng không dựng lại được lòng. Câu nói ấy, cho đến tận bây giờ,
vẫn còn vang lên trong đầu tôi mỗi khi lòng mình bắt đầu hoang mang vì một điều gì đó chưa xảy đến. Con người là sinh vật duy nhất có thể hình dung ra tương lai, nhưng cũng là sinh vật hay sợ tương lai nhất. Ta chạy trốn những điều chưa chắc đến, ta hoảng loạn vì những câu chuyện chưa từng xảy ra, và nhiều khi ta quên mất rằng mình vẫn còn hôm nay để sống tử tế. Sấm truyền, nếu có thật, thì có lẽ không phải để gieo rắc sợ hãi, mà là để gõ cửa một phần trong tim ta đang ngủ quên. Phần nhân ái, phần tỉnh thức, phần muốn được tốt lành hơn. Nếu bạn có thể gieo một điều gì đó hôm nay, đừng gieo hoang mang. Hãy gieo một câu chúc lành cho người lạ, một lời xin lỗi cho người thân, một bữa cơm ấm cho mẹ cha, hay đơn giản là vài phút ngồi lại với chính mình để hỏi, tâm mình có đang yên không? Bạn có tin chỉ một người giữ được lòng thiện cũng đủ để làm nhẹ đi một phần cộng nghiệp chung? Nếu bạn từng thấy mình trong câu chuyện này, hãy để lại một dòng bình luận. Tôi chọn giữ lòng thiện. Và nếu bạn thấy video này ý nghĩa, hãy nhấn thích, đăng ký kênh Bí mật Nhân Quả và chia sẻ để lan tỏa tinh hoa triết lý đến nhiều người hơn nữa. Bởi biết đâu, lời tiên tri không phải là một lời cảnh báo, mà là lời mời, quay về. Quay về với điều giản dị nhất. Một con người biết sợ, nhưng vẫn chọn sống tử tế.